Khi máy may gặp tình trạng xùi chỉ dưới, cho dù bạn đã vặn chặt cụm đồng tiền giữ chỉ mà chỉ vẫn bị xùi, thậm chí gây đứt chỉ, bạn có thể áp dụng ngay 2 bước xử lý đơn giản sau đây để khắc phục. Đầu tiên, hãy dùng tua vít cắm vào cụm đồng tiền kẹp chì, vặn về bên phải để tăng độ giật của râu tôm giật chỉ, giúp chỉ được kéo lên phía trên nhiều hơn. Sau đó tìm đến con ốc cố định đòn gánh giữ ổ, nới lỏng con ốc này ra, sau đó dịch chuyển đòn gánh lên phía trên một chút rồi vặn chặt ốc lại. Sau khi chỉnh xong hãy chạy thử lại. Như vậy vấn đề xùi chỉ dưới đã được khắc phục rồi. Lưu ngay video để áp dụng khi cần đến nhé.